Hi guys, how are you doing? Welcome back to Tornado's channel. Xin chào mọi người, lại là mình đây, Thái Quang Trí, hay bạn có thể gọi mình là Tornado. Nhân dịp kết thúc kỳ Summer 2021, mình xin mạo muội được làm một chiếc video về trải nghiệm của chính mình với một môn học nền tảng của thiết kế đồ họa. Vâng, Human Anatomy for the Artist, AFA, hay còn gọi với cái tên tiếng Việt đầy thân thương và chất như nước cất là giải phẫu học. Tuy nhiên, xuyên suốt video mình xin được phép gọi hắn là AFA để tiện giao tiếp với các bạn nhé. Nôm na thôi, AFA là một bộ môn giúp sinh viên ngành thiết kế đồ họa được trang bị những kiến thức nền tảng về kết cấu, tỷ lệ của cơ thể người, cũng như là môn học nền tảng cho tóc họa và thiết kế chuyển động hoạt hình sau này. Mục tiêu của bộ môn ngoài những điều đại khái kể trên còn hướng người học đến những khái niệm về sự hài hòa giữa tính logic và phá cách. Ý mình ở đây, AFA là nền tảng của những cái chuẩn, để từ đó các nhà thiết kế có thể tự do phóng tác nhưng vẫn giữ được cái logic và độ thuận mắt tương đối với thị hiếu người xem. Có lẽ các bạn sẽ có câu hỏi, vậy thế nào là cái chuẩn? Những cái chuẩn ở đây là những kết cấu vốn dĩ sẵn có ở cơ thể người. Chúng trải qua hàng thế kỷ để tiến hóa và để thích nghi với môi trường sống. Ví dụ như kết cấu của tay, chân, mắt, mũi, miệng. Tùy thuộc vào từng thời kỳ và các điều kiện khác nhau như vị trí địa lý, các yếu tố tác động từ môi trường bên ngoài như ánh sáng, nguồn thực phẩm hay chất hóa học mà những cái chuẩn này sẽ khác nhau, nhưng vẫn giữ được nét đặc trưng riêng của chúng trong hoàn cảnh đó. Và sau đây là một số ví dụ để củng cố quan điểm của mình. Theo sách giáo khoa lớp 6, người tới cổ đã là người, tuy nhiên còn dấu tích của loài vượn cổ và có các đặc điểm như trán thấp và bật ra phía sau, mày nổi cao, xương hàm nhô ra phía trước, trên người còn có một lớp lông bao phủ. Trong khi đó, người tinh khôn là loài người hiện nay trên trái đất, có hộp sọ và thể tích não phát triển, trán cao, mặt phẳng, cơ thể gọn và linh hoạt, tạo nên nhiều tư thế thích hợp với các hoạt động phức tạp của con người. Hay những khác biệt về đặc điểm cơ thể của những chủng người khác nhau, điển hình là Mongoloid, Negroid hay Caucasoid. Các bạn có thể nhận ra sự khác biệt rõ rệt ở hình bên dưới. Vậy bạn thấy đấy, bạn không thể vẽ một người với đặc điểm ngoại hình Mongoloid nhưng lại cố gắng thuyết phục người xem rằng đó là người Negroid chỉ vì người đó mới vừa chuyển hộ khẩu qua châu Phi tháng trước. Hay bạn chẳng thể vẽ một con voi nhưng lại thuyết phục rằng đó là con heo chỉ vì đều có 4 chân. AFA chỉ bạn cách quan sát và so sánh giữa các đối tượng khác nhau, từ đó khái quát lên những đặc điểm riêng của từng đối tượng. Các đối tượng không chỉ là người mà có thể là động vật, cây cối hay đồ vật. Nhưng về nền tảng, theo đúng như tên gọi của môn học, AFA sẽ chú trọng vào những đặc điểm của cơ thể người, một trong những cấu trúc cơ thể khá phức tạp trong tự nhiên. Và tất nhiên, AFA không chỉ bạn cách viết một câu chuyện, nhưng một câu chuyện hoàn toàn có thể được tạo nên chỉ với bài viết vẽ đấy. Có khi là chỉ một mà thôi. Về thang đo của AFA trong một bài vẽ giải phẫu, đối với ngành thiết kế đồ họa mà nói, sự chuẩn xác tuyệt đối cũng như kỹ năng vẽ tay điêu luyện hay đôi mắt quan sát tinh tường đều không phải là những yếu tố bắt buộc. Không bắt buộc nhưng vẫn rất cần đấy nhé. Vì đây là những kỹ năng giúp cho công việc thiết kế của bạn trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Tuy nhiên, sự hiểu về tỷ lệ, độ cân đối và sáng tạo lại là những yếu tố được quan tâm hàng đầu. Vì cơ bản, AFA chỉ muốn giúp bạn phát triển khả năng sáng tạo dựa trên nền tảng của nó mà thôi. Trải nghiệm AFA của mình có thể nói là khá chật vật bước đầu và càng chật vật hơn về sau. Nghe stress nhỉ? Thì stress là có thật đối với một nhóc sinh viên chẳng có tí gì về nền tảng vẽ người như mình. Đầu tiên, mình phải khá vất vả để hiểu và nhớ được từng tỷ lệ chi tiết của sọ người, rồi tỷ lệ giữa sọ người với cả các bao bì quyến rũ. Tiếp đến là hiểu đến phối cảnh của chúng ở những góc nhìn khác nhau, hay diễn tả chất liệu của xương. Cứ như vậy, mình càng vẽ, càng luyện tập thì những vấn đề mới lại xuất hiện và nảy sinh, nên vất vả là nhờ vậy. Nhưng môn học nào cũng vậy thôi, càng lên cao vấn đề càng phức tạp, cái quan trọng là quá trình và những bài học mà các bạn đã nhận được từ AFA. Hãy giữ lại bài vẽ đầu tay của các bạn với môn học và bài vẽ sau này kết hợp với thang đo mình vừa kể trên để thấy được hiệu suất của quá trình nhé. Mình còn nhớ những hôm mình cảm thấy khó chịu và lòng đầy thắc mắc khi cứ phải chép cái hộp sọ tới lui như Leonardo chép quả trứng vậy. Đừng nghĩ mình tự so sánh bản thân với Leonardo nhé. Mình chỉ muốn lấy ví dụ về sự kiên nhẫn mà thôi. Đúng vậy, điều cần nhất để vượt qua trở ngại lớn nhất của AFA đó chính là sự kiên nhẫn. Hòn đá ngán đường bự nhất ở môn này không đến từ độ phức tạp của nó hay kỹ năng quan sát, so sánh mà đến từ yêu cầu sự nhẫn nại và kiên trì của người học.
Tin mình đi, mình quăng bút mấy lần rồi, nhưng mỗi lần quăng thì mọi thứ càng trở nên tệ đi mà thôi. Không tin à? Và đây là kết quả nè. Vậy có cách khắc phục nào không? Có chứ, nếu bạn còn có nhiều thời gian để hoàn thành bài tập thì tạm dừng để bình tĩnh là điều cần thiết. Tuy nhiên, với số lượng bài tập mà mình đã trải qua, cách ấy có vẻ không khả thi lắm. Vấn đề nên được giải quyết ngay từ trong suy nghĩ, quan niệm của chính bạn về môn học trước khi bạn bắt tay vào làm bài. Mình không ở đây khuyên các bạn nên suy nghĩ như thế nào, nhưng mình có thể chia sẻ một số lối suy nghĩ của mình trước khi mình bắt đầu. Mình là một character design, môn này rất quan trọng với mình cần phải max công suất. Học môn này xong, su kèo vẽ commission đắt như tôm tui luôn. Lý do gì để mình bỏ cuộc trước môn này? Bỏ cuộc thì liệu có lợi hơn không? Tất nhiên, những lối suy nghĩ như này thì còn nhiều gượng ép, thái quá và chưa đạt được cái nhìn thân thiện lắm về môn học. Nhưng chúng đã phần nào cho mình động lực và sự quyết tâm để vượt qua và hoàn thành bài tập ở một mức độ nào đấy mà bản thân khá hài lòng. Bây giờ để gọi là master ở môn thì mình chưa đủ đâu, còn xa lắm. Nhưng khi nhìn lại quá trình và tác phẩm của chính mình cảm thấy khá mãn nguyện với những gì mình đã học được và càng thấm thía hơn câu thuốc đắng thì giải tập. AFA khá khắc nghiệt vì với mình hắn là một môn vô cùng quan trọng và mình tự nhủ với bản thân rằng phải nắm được mọi kiến thức mà hắn mang lại, ít nhất là khoảng kiến thức mà giáo trình đã đề ra. Trình bày nãy giờ thì chắc các bạn cũng hình dung ra một AFA đầy khắc nghiệt và sóng gió, nhưng không đâu, với mình thì hắn là như thế vì mục tiêu của mình là character design. Một nhánh design đòi hỏi các designer phải có mức độ am hiểu nhất định với AFA, nên việc nhìn nhận một bộ môn như thế nào còn phụ thuộc vào mục tiêu, đích đến của các bạn nữa. Theo thời gian, việc nhìn nhận sẽ còn thay đổi. Nó không còn có nghĩa tại thời điểm đó cảm nhận của mình là sai hay đúng, mà là khi ấy, hoàn cảnh và điều kiện nhận thức của bản thân ở mức độ nào. Với mình, AFA bây giờ đã là một bệ phóng cho những sáng tác. Tuy nhiên, trong mình đâu đó vẫn còn nhiều những thiếu sót về kỹ thuật, nhưng cũng là những cơ hội giúp mình hiểu thêm về khả năng của bản thân. Và ở một mức độ nào đấy, hắn vẫn khó như thường. Tóm lại, với mình, AFA vô cùng xứng đáng để các bạn đầu tư thời gian để tìm hiểu và trau dồi, vì những lợi ích của hắn sẽ knock out những bực tức khó chịu của bạn đó. Nhưng chỉ thực sự như vậy khi các bạn nhìn hắn với đôi mắt thân thiện hơn mà thôi. Cố lên nhé! Và đó là toàn bộ những trải nghiệm và cảm nhận của mình về bộ môn giải phẫu học cho nghệ sĩ. Hy vọng, dù không nhiều thì ít, những chia sẻ của mình có thể giúp bạn phần nào trong việc tiếp cận dễ dàng hơn với môn học. Ở những video sau, mình sẽ chia sẻ thêm về quá trình mình lên ý tưởng cho một tác phẩm, cũng như cách để khơi gợi được nguồn cảm hứng bên trong mình. Hẹn gặp các bạn ở những video lần tới, và đừng quên ủng hộ mình bằng cách like và subscribe, đồng thời bấm thêm quả chuông bên cạnh nút đăng ký để mình có thể trò chuyện được với bạn nhiều hơn nhé. Mình là Tona Doc, xin chào và hẹn gặp lại.